Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mời các bạn cùng mình làm cái món bánh bao nha. Bánh bao hấp nhân thịt với cái nhân truyền thống. Bánh mềm xốp trắng tinh luôn. Lớp vỏ thì mình lột da dễ dàng nè. Bánh dễ làm mà ngon thì mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 700g bột mì, thì mình dùng cái loại Hoa Ngọc Lan cho bánh nó trắng. Các bạn dùng bột đa dụng cũng được. Và 1,5 muỗng baking powder. Còn này là 2 muỗng cà phê men khô, thêm chút muối, 3 muỗng canh đường cát, 400ml sữa tươi ha, không đường hay là có đường gì cũng được luôn. Sẽ cho hết 2 muỗng cà phê men vào trong cái thau là tương đương 8g, 50g đường cát và 400ml sữa tươi. Mình để nhiệt độ phòng, không có cần phải ấm gì hết ha. Các bạn sẽ trộn đều lên. Công thức mình dùng là 700g bột và 400ml chất lỏng, có thể là sữa hoặc là nước lọc cũng được. Mình sẽ khuấy đều để cho cái phần men này nó tan sơn cái. Rồi tiếp theo các bạn sẽ cho vào 700g bột mì. Muối mình cũng cho vô luôn ha. 7g bột nở baking powder. Rồi bây giờ các bạn sẽ trộn đều nè, cho cái hỗn hợp sữa nó hòa quyện vào trong bột. Cái phần bột của mình nó mềm tay thì bánh ra nó mới mềm. Thêm vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ trộn đều. Dầu ăn hoặc là dầu nành. Rồi mình dùng tay mình nhồi để cho bột của mình nó dẻo mịn và nó quyện lại thành khói. Lúc này các bạn thấy cái phần bột của mình nó sẽ hơi mềm, nó ẩm. Nó quyện lại thành khói vậy nè, mềm tay và mịn. Cái phần da bên ngoài nó cũng láng lắm rồi. Rồi bây giờ mình sẽ đậy kín, mình ủ từ 1 đến 2 tiếng nha, tùy theo nhiệt độ mát hay là nắng đó, chờ cho nó nở gấp đôi. Quay qua bên đây thì mình có nửa cái củ sắn, các bạn sẽ xắt lát mỏng ra. Sau đó thì mình xắt lại hạt lựu cho nó nhuyễn nhuyễn, thì mình trộn vào trong nhân của mình nó mới đều. Cứ xắt rồi để qua một bên. Mình có tiếp nửa cái củ cà rốt, mình cũng xắt ra hạt lựu nhỏ nhỏ đều luôn ha. Phần nhân bánh bao thì mình thích có cà rốt cho nó ngon. Nấm mèo và nấm hương mình dùng 2 loại luôn. Hành tím và tỏi các bạn sẽ băm cho nó nhỏ nhỏ lên chút, mình phi thơm. Mình dùng ở đây là lạp xưởng khô ha, xắt ra khoanh mỏng mỏng thôi, để chút mình cho vào trong cái bánh, mỗi cái bánh khoảng 2 đến 3 lát. Cho dầu vào trong chảo làm nóng, rồi mình sẽ cho hành tím và tỏi vô, mình phi cho nó thơm lên, nó dậy mùi lên. Tiếp theo các bạn sẽ cho củ sắn, cà rốt, mình cho hết 2 thứ vô để trộn ha. Nấm nữa nè. Rồi xào với lửa lớn để cho nhân nó không có ra nước. Tại vì củ sắn mình không có vắt nước nên là các bạn xào với lửa lớn luôn cho nó săn lại luôn ha. Mình sẽ nêm gia vị. Mình có 1 muỗng canh dầu hào. Trộn đều lên. Tiếp theo là mình có muối, hạt nêm, đường và tiêu. Mỗi thứ nửa muỗng cà phê thôi. Các bạn nêm xong chút nữa mình thử lại, thấy cái nhân của mình nó ngọt ngọt mặn mặn vừa ăn là được à. Rồi vậy là được rồi nè. Các bạn sẽ cho cái phần thịt vô. Mình dùng ở đây là 300g thịt nạc ha. Hành lá sắc nhỏ. Trộn đều để cho nhân nó quyện. Phần thịt mình không cần phải xào để cho phần nhân nó kết dính, nó không có bị rời rạc. Còn các bạn xào thịt là một chút phần nhân của mình nó sẽ bị rời á. Đây bây giờ nó quyện rồi nè. Mình sẽ vo viên luôn ha. Bên kia là mình có trứng cút luộc và lạp xưởng hồi nãy mình xắt ra đó. Bây giờ các bạn sẽ cho lạp xưởng vô, 2 khoanh lạp xưởng. Rồi cái trứng cút ở giữa, túm đều cái cục nhân lại. Phần bánh này mình sẽ chia ra làm 15 cái bánh, nên là tương đương mình cũng sẽ làm 15 cái viên nhân vo tròn. Cũng làm tương tự nha.
cho vô giữa một chút nữa các bạn hấp ra, lạp xưởng nó sẽ tươm cái mỡ và cái chất thơm á, cái nhân của mình nó ẩm ướt, ăn nó sẽ ngon. Vo tròn lại lần lượt cũng để qua một bên, rồi cái mình làm cho đến hết cái phần nhân. Làm vậy một chút nữa mình hấp bánh luôn, bánh nó không có bị rời nhân. Quay trở lại khối bột, mình ủ hồi nãy giờ 1,5 tiếng đồng hồ nha, đến khi mà mình thấy bột của mình nó nở lên gấp đôi. Vậy là được rồi đó. Bột nở gấp đôi và khi ấn xuống các bạn thấy nó không có đàn hồi. Bột nó có nhiều để tre. Cho nó ra cái mặt phẳng, các bạn sẽ nhồi sơ lại chút xíu ha, để cho phần da bên ngoài nó láng nè. Cũng giúp cho những cái bong bóng ở bên trong bột nó bể đi. Chút nữa bột của mình nó sẽ không có bị co. Rồi bây giờ sẽ chia bột luôn. Cũng lần lượt mình chia ra 15 cái cục bột tương đương 15 cái bánh. Có thể cân cho chính xác hoặc là các bạn cứ chia thấy cho nó đều vậy đó. Rồi cái gắt chút xíu bột khô. Mỗi một cái cục bột mình sẽ lặn từ bên ngoài vào trong để cho cái phần da nó láng hơn. Cứ túm đều rồi cái để qua một bên, làm hết 15 cái cục bột giống vậy luôn. Làm xong á, cái chút nữa quay qua cái mình cán. Bánh nó mà muốn không co là phải cán 2 lần bột. Rồi bây giờ các bạn sẽ cán nha, bắt đầu từ cái cục bột đầu tiên á. Mình sẽ cán ra một lần trước. Cán vừa vừa thôi, tại lúc này bột nó hơi co nè. Mình không cần phải cán mỏng ngay từ đầu nha. Mình cán qua một lần. Quay trở lại cái cục bột đầu tiên đó, mình sẽ lấy mình cán tiếp lần thứ hai. Lúc này là bột sẽ không có bị co. Rồi cái mình cán thêm cái mép bột cho nó mỏng nè, để chút gói bánh thì cái phần bánh ở bên giữa đó nó sẽ đều bột hơn. Cho cái viên nhân vô. Cán lại lần 2 là bắt đầu mình gói luôn được rồi, không có cần phải để qua bên nữa ha. Túm các cái mép này mình xếp nó lại. Đây là cách gói bánh bao mình thấy đơn giản nhất, các bạn làm không quen cũng có thể làm từ từ. Mình xếp các cái mép này lại rồi cái cuối cùng là túm. Cái mối cuối cùng các bạn sẽ bóp cho nó chặt tay. Lót ở bên dưới là cái miếng giấy dầu chống dính để qua một bên. Mình gói xong á là bắt đầu mình sẽ đem đi hấp cái đợt đầu tiên. Tại vì á, bột mình đã ủ xong và mình cán qua 2 lần, khi gói nhân nữa là mình hấp được rồi. Sẽ hấp cái đợt đầu tiên này ha. Nước đã sôi sẵn, các bạn sẽ hấp 12 phút với lửa trên trung bình. Đủ thời gian á, là mình tắt bếp rồi cái mở nắp nhẹ ra cho bánh nó không sốc nhiệt. Bánh nở đều nè. Nhìn ngon quá chừng luôn, trắng tươi. Rồi sẽ lấy bánh ra rồi cái mình hấp tiếp cái đợt bánh thứ hai. Trong thời gian hấp á, thì các bạn cứ gói nhân tiếp rồi cái để qua một bên nha. Đây cái bánh của mình quá trời ngon luôn, trắng tinh, bông, xốp, cầm lên nó nhẹ lắm. Chứ nó không có bị chai nặng đâu. Mình sẽ bẻ ra cho các bạn xem. Phần nhân không hề bị tách rời ha. Bột và nhân rất là đều nhau, đặc biệt là bánh nó xốp lắm. Bánh bao là phải ăn nóng mới ngon, nên hấp xong là ăn liền là ngon nhất. Các bạn để nguội cũng ngon luôn, nó không cứng đâu. Và cái bước đầu tiên để giúp bánh bao thành công là khi mà mình lột da nó dễ dàng vậy nè. Nó không có bị sần sùi, phần bột ở bên trong cực kỳ mềm xốp luôn. Khi ăn là khi mà nếu mà kỹ các bạn lột phần da này bỏ đi. Bánh bao hay còn gọi là cái bánh lột da. Một công thức đơn giản nhất thì mình thấy ai cũng sẽ làm thành công bánh bao ngon ngay tại nhà thưởng thức luôn. Quá trời ngon ha. Công thức này các bạn làm nhiều thì mình vẫn có thể làm để kinh doanh luôn. Đây, bánh rất là ngon. Các bạn làm xong cái bánh bao mà mình cầm lên nó nhẹ và nó nở thì rất là vui ha. Là đã thành công rồi đó. Đây là 15 cái bánh bao mình đã hấp xong hết rồi nè. Cứ làm xong cái các bạn cho vào trong nồi mình hấp. Rồi cái làm tiếp những cái phần còn lại thì bánh của mình nó sẽ không có bị nhăn da. Nó thẳng băng và nó láng mịn. Trắng tinh nè. Bánh này để cả ngày luôn cũng không bị cứng gì hết. Các bạn làm sẵn vậy, nếu mà ăn không hết cứ cho vào tủ đông. Khi nào ăn mình lấy ra hấp nóng là mình ăn ngon giống như mới làm vậy đó. Bánh nào cũng hấp dẫn và trắng tinh.
cầm lên cái bánh rất là ưng ý ha. Mình xếp cái kiểu như vậy là mình thấy ra cái muối bánh nó bự á, nó dung lên á, nhìn thấy nó cũng ngon và hấp dẫn hơn. Bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ mình và bấm vào góc trái video hoặc là bấm vào phần mô tả video để lựa chọn thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình với ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.